Cho nên yêu cầu quý vị mặc quân phục đó chứ khi quốc ca trỗi lên thì quý vị chào tay. Trả lời. Lễ chào quốc kỳ Việt Úc chấm dứt. Toàn quân quốc kỳ chú ý đèm xuống. Sau đây là lễ đặt vòng hoa. Chúng tôi xin mời ông Lê Công, quyền Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Tự do Liên bang Úc Châu, và cô Kim Hương, Phó Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Giám sát kiêm xử lý tịch vụ, Phó Chủ tịch Ban chấp hành Cộng đồng Người Việt Tự do New South Wales lên đặt vòng hoa. We now like to invite our guests to lay wreaths. Mr. Kong Lee, Acting President of the Vietnamese Community in Australia Federal, and Ms. Kim Hương, Vice President of the Advisory Council, Vietnamese Community in Australia and New South Wales. Chúng tôi xin mời chiến hữu Phan Huy Bách, Chủ tịch Hội cựu quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng hòa New South Wales đặt vòng hoa. We'd now like to invite Mr. But Phan, President of the Army of the Republic of Vietnam Veterans Association in Australia, New South Wales. We'd now like to invite Mr. Carl Ashford, Mayor of the Canterbury Bankstown City Council, to lay a wreath.
I now call on Mr. Frank Cole, President of the Vietnam Veterans Peacekeepers and Peacemakers Association of Australia, New South Wales Branch, Granville. We'd like to invite Mr. Jim Wrigley, External Vice President of Bankstown RSL Sub-Branch. We now invite Mr. Jim Barber, Vice President of Bass Hill RSL Sub-Branch. We invite Mr. Walter Robinson, OAM, Director of Cabraval Diggers Club, and Mr. Hank Reitra, Acting President of the 21 Engineer Support Troop, Vietnam. We invite Mr. Michael Din, Committee Member and Vietnamese Liaison Officer of Canterbury-Helston Park RSL Sub-Branch. We invite Mr. Roger Micah, 3rd Cavalry Association, Vietnam. Chúng tôi xin mời chiến hữu. Chúng tôi xin mời chiến hữu Lâm Xuân, Hội trưởng Hội cựu sinh viên sĩ quan trường bị Thủ Đức New South Wales đặt vòng hoa. Chúng tôi xin mời chiến hữu Nguyễn Trí Hòa, đại diện lực lượng đặc biệt, đặt vòng hoa. Chúng tôi xin mời chiến hữu
Vũ Nguyên Hùng, đại diện Hội Á hữu Không quân Quân lực Việt Nam Cộng hòa New South Wales đặt vòng hoa. Xin mời chiến hữu Lưu Phước Lành, đại diện Hội Địa Phục quân và Nghĩa quân Quân lực Việt Nam Cộng hòa đặt vòng hoa. Xin mời chiến hữu Nguyễn Xuân Lộc, trưởng gia đình Mũ Đỏ đặt vòng hoa. Chúng tôi xin mời chiến hữu Nguyễn Văn Điện, hội trưởng thủy quân lục chiến New South Wales đặt vòng hoa. Xin mời chiến hữu Hoàng Thế Kiệt, trưởng gia đình Nguyễn Trãi đặt vòng hoa. Xin mời chiến hữu Đinh Quốc Hùng, đại diện cho Hội cựu sinh viên sĩ quan trường bị Thủ Đức, đại diện cho Hội cựu sinh viên sĩ quan trường Võ bị Quốc gia Việt Nam New South Wales đặt vòng hoa. Xin mời bà Nguyễn Thị Nên, trưởng khối 1706 đặt vòng hoa. We'd like to invite Terry Cochran, President of the Bankstown RSL sub-branch, to lay a wreath. We'd like to invite Miss An Linh Phan, President of the Vietnamese Women's Association in New South Wales. We invite representatives of Torch of Hope for Human Rights to lay a wreath.
we invite Miss Anna Pham, supporter of the Army of the Republic of Vietnam Veterans Association in New South Wales. Chúng tôi xin nhắc quý hội đoàn nhân viên ghi tên xin liên lạc với chúng tôi để đặt vòng hoa sau. Phần nghi lễ tiếp tục. Xin mời. Sau đây là phút mặc niệm. Tổ quốc quân kỳ chú ý. Phút mặc niệm để tưởng nhớ công đức của các bậc tiền nhân, anh hùng, liệt nữ đã có công dựng nước và giữ nước, để tưởng nhớ quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã bỏ mình để bảo vệ miền Nam tự do, để tưởng nhớ các chiến sĩ đồng minh. Đặc biệt ngày hôm nay chúng ta tưởng nhớ và tri ân 521 cựu quân nhân Úc đã hy sinh tại chiến trường Việt Nam. We observe a minute of silence to remember all those who served and died in war. 300,000 servicemen of the Republic of Vietnam and almost 60,000 allies, including 521 Australian soldiers who have sacrificed their lives to defend our democracy and freedoms. A minute of silence begins. Mặc niệm bắt đầu. Tổ quốc quân kỳ chú ý. Chúng chào. Bắt. Phút mặc niệm chấm dứt. Tổ quốc quân kỳ chú ý. Em trước. Trước. Sau đây tiễn đưa toán quốc kỳ rời vị trí hành lễ. Tổ quốc quân kỳ. Trái hai lần. Bước. Toán danh dự chào tay. Chào. Toán danh dự xem xuống. Buổi lễ phương kỳ đã xong. Xin mời tất cả quý vị an toàn. Toán danh dự bên phải quay. Chúng tôi trân trọng kính mời quý vị an toàn. Và sau đây chúng tôi kính mời chiến hữu Phan Huy Bách, Chủ tịch Hội Cựu nhân Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, đọc diễn văn. Please be seated. We now invite Mr. Bat Phan, President of the Army of the Republic of Vietnam Veterans Association in Australia, New South Wales, to say a few words. Mr. Carl Oswald, Mayor of the Canterbury Bankstown City Council, Mr. Franco, President of Vietnam Veteran Peacekeeper Peacemaker Association Australia, Granville, Mr. Jim Baba, Vice President of Bass Hill RSL Subbrand, Mr.
Jim Wickley, External Vice President of Bankstown ASL Sub-Branch, Mr. Walter Robinson, Director of Kawaramata Digger Clubs, Mr. Michael Dean, Community Member, Vietnamese Liaison Officer of Canterbury Huston Park, Mr. Kong Lei, Acting National President of VCA, Ms. Kim Hương, Vice President of Advisory Board of VCA New South Wales, and all distinguished guests, and ladies and gentlemen. First of all, on behalf of the RVIN Association, Veteran Association in Australia, New South Wales, I would like to welcome all of you for this ceremony to commemorate the 56th anniversary of the Longton Battle. The Longton Battle victory has entered the military history of Australia. It has been recognized as one of the most successful, most victorious battle by the Australian troops in Vietnam. Australia, since 1963, has sent advisors to Vietnam, but since 1966, the Australian government has sent more troops because of the continued attack from the North Vietnam. There were over 50,000 Australian military personnel who have been sent to Vietnam, and among them, there were 521 soldiers who have paid their most supreme sacrifice. The Longton Battle started in the afternoon of the 18th of August 1966. Company D of Battalion 6 in a normal mission has encountered a large number of enemies. Company D had only 108 soldiers, whilst on the enemy side, the VC side, there were between 1,500 to 2,000 enemy under the rain and still unaccustomed with the terrain, with the weather, especially during the monsoon season. The Australian troops has time and time again pushed back the massive attack from the enemy, and many of them have run out of ammunition. They have used their friends, the one next to them, the gun, the ammunition, to continue to push back the attack from the enemy. After that, Company D has come to help them. Some Australian helicopter pilots had the courage to come and drop supply. And in the end, the Australian forces have won that war. The Australian soldiers have fought with dignity, and most importantly, they have demonstrated the Anzac spirit, which has continually been taken by the Australian troops in World War I, World War II, Korea, and then Vietnam. Today, on behalf of all the South Vietnam veterans, and on behalf of all the Vietnamese people here, and also on behalf of all the South Vietnamese people, we would like to express our gratitude. We would like to express we would like to salute and say thank you to the 521 Australian servicemen who have given their most
sacrifice. So what I would like to say is thank you, Australia. Thank you, the Australian government. Thank you all the Australian military personnel who have directly or indirectly helped us to defend the south of Vietnam. And from the bottom of our heart, our most sincere thank you.